Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 50, sau khi rời khỏi Thánh Hoàng Cung, Thạch Hạo và Hỏa Linh Nhi bắt gặp đám người ngoại vực đang ve vãn quanh đây để tìm kiếm vận may, dạy dỗ bọn chúng một bài học. Cả hai tiếp tục tiến về tổ địa Hỏa Quốc. Đúng lúc này có rất nhiều bóng người vọt tới, là người của Thiên Nhãn Thánh Sơn, muốn tới đây kết thông gia với Hỏa Quốc. Bị Hỏa Linh Nhi từ chối nói chuyện, thiếu chủ Thiên Nhãn Thánh Sơn cau mày khó chịu. Thạch Hạo không quan tâm bọn chúng, nắm tay Hỏa Linh Nhi toan rời đi thì bị ngăn cản lại, chung quy chỉ có thể dùng nắm đấm. Với thực lực hiện tại, Thạch Hạo dễ dàng đánh bại bọn chúng, còn không quên ra oai Nguyệt Thiền Tiên Tử chính là muội muội của hắn. Đám người kia đến từ ngoại vực, không thể không biết đến nữ nhân này. Cả đám được một phen kinh hãi, tên nhóc này đến cùng có lai lịch ra sao? Con gái nhân hoàng của Hỏa tộc là muội muội của nó, Nguyệt Thiền Tiên Tử cũng là muội muội của nó. Chuyện này như đang nói bậy, lá gan cũng quá lớn, không cần hỏi nữa, ngươi chắc chắn không phải. Xa xa có mấy người đi tới, toàn thân đều được bao phủ với ánh sáng thần thánh, khí tức vô cùng mạnh mẽ, là nhân kiệt Bổ Thiên Giáo và Nguyệt Thiền Tiên Tử. Chu Tước Thái Cổ xuất hiện, hiển nhiên tất cả mọi người đều đến đây nghe ngóng tình hình. Lần này nàng xuất hiện, nhan sắc diễm lệ tiến lại gần cũng không phủ nhận quan hệ với Thạch Hạo, mà cùng hắn ra chỗ khác nói chuyện. Hẹn gặp lần này là ngỏ ý muốn hắn trở về Bổ Thiên Giáo, hoang vực sắp đại loạn, coi như là cho hắn một chỗ đứng. Nàng cũng nói cho Thạch Hạo biết, Thạch Nghị đã gia nhập Bổ Thiên Giáo, sau hắn đã có người chống lưng. Thạch Hạo vì sao còn cố chấp như thế? Thạch Hạo dĩ nhiên là từ chối, hắn không muốn dây dưa đến phân tranh các giáo. Hơn nữa như hiện tại tự do thoải mái chẳng phải rất tốt hay sao? Nói rồi hắn đến tổ địa Hỏa Quốc, mượn truyền tống của Hỏa Linh Nhi để trở về Thạch Thôn. Đang cưỡi trên lưng thiên nga trắng bay trên không, thì bị một đám người phía dưới dùng cung tên bắn, thiếu chút nữa đã xuyên thủng người hắn. Nếu không phải thân thể mạnh mẽ thì đã muốn rời xa nhân thế theo con thiên nga này rồi. Thạch Hạo hạ phàm xuống dưới cùng đám người kia phân tranh một phen, rất nhanh lại nổ ra giao chiến. Hai cao thủ trong số đám người đó hóa thành hôi dao, không ngừng công kích Thạch Hạo. Giữa bầu trời bùng nổ ra màn mưa ánh sáng vô cùng rực rỡ. Cuối cùng, sau 120 hiệp hôi dao đã gặp nạn. Một cái đầu lâu bị bàn tay hóa trưởng của Thạch Hạo chém bay rơi xuống rừng núi bên dưới. Hắn hào hứng đem nó về Thạch Thôn làm quà. Thạch Hạo trở về tự nhiên gây nên náo động không nhỏ. Nam nữ già trẻ đều tụ họp đông đủ, vô cùng náo nhiệt. Người trong thôn rất vui vẻ, ai nấy cũng rất cao hứng. Đặc biệt đám nhóc con nhảy nhót phấn khích không thôi. Bọn họ không ngừng dùng kiếm gãy cắt đứt hôi dao, xé rách con thú dữ khổng lồ và hiếm có này. Sau khi trở lại, Thạch Hạo cũng không hề tu hành, chưa từng có chuẩn bị cho cuộc đại chiến sắp diễn ra mà thả lỏng hoàn toàn, tán gẫu chém gió với mấy người bạn thân. Đầu thôn có một cái hồ nước vô cùng trong veo, bên trong lấp lánh kim quang, cá long tu không ngừng bơi lội. Trong hồ có một vài chiếc thuyền nhỏ. Thạch Hạo nằm ngửa bên trên, Đại Tráng, Nhị Mãnh, Bi Hầu, Thanh Phong cũng theo bên cạnh vô cùng thích thú. Vù một tiếng, gió lớn thổi qua, không trung xuất hiện một con hùng cầm khổng lồ dương cánh bay lượn. Thanh Lân, Ưng Đại Thẩm, Đại Bằng, Tiểu Thanh, Tử Vân xuất hiện rồi cùng Thạch Hạo nô đùa vô cùng vui vẻ. Trong lúc Thạch Hạo dẫn đám nhóc đi du ngoạn mây núi, thì ở một dãy núi khác, Thạch Nghị cũng đang từ từ sải bước. Một người độc hành, đạp trên cỏ cây, tiến lên đỉnh núi nguy nga, tầm mắt bao quát non sông. Hắn lần này trở về lại bắt được hai con sinh linh thuần huyết, bản thân không khỏi cao hứng. Mà Thạch Hạo sau khi chia tay bọn trẻ đến bên Liễu Thần ngồi dưới gốc cây, kể lại những chuyện mình đã trải qua, nói hết những hiểu biết của mình về thế giới bên ngoài. Liễu Thần lặng lặng lắng nghe không nói lời nào. Hắn biết Liễu Thần đã mạnh hơn trước đây không biết bao nhiêu lần. Trước đây chỉ là một cành liễu thì đã có thể mang cả Thạch Thôn đi xa 10 vạn dặm, hiện giờ đã có tổng cộng 81 cành cây non, sinh cơ như biển, ánh xanh óng ánh. Không cần nghĩ cũng biết sâu không lường được. Khoảng cách quyết chiến với Thạch Nghị còn 3 ngày, một trận sóng lớn ngập trời chuẩn bị phát sinh. Từ lâu ngoại giới đã không còn yên tĩnh, tất cả mọi người đều trông ngóng trận chiến này. Cho tới hư thần giới cũng sôi sục trong nhiều ngày, mọi người đều tha thiết chờ mong, hy vọng giây phút đó có thể tới nhanh hơn một chút. Hai thiếu niên như thân, uy chấn cả hoàng vực, được xưng là chí tôn trong hàng thiếu niên, triển khai một hồi đại quyết chiến kịch liệt nhất ở chiến trường thiên không, đó chính là chiến trường phủ đầy bụi, được xưng là võ đài cấp thần. Đến đây thì hết tập 51 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.